Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Anh chàng đã rơi vào tình huống vô cùng trớ trêu đến rơi cả nước mắt khi cả người yêu hiện tại lẫn chính cô người yêu cũ đều ngồi chung phòng. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người yêu cũ của người yêu là phạm trù mà các cô gái không bao giờ muốn nhắc đến bởi họ sẽ luôn dằn vặt, đau lòng về quá khứ của người mình yêu. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Tuy nhiên, trong cuộc sống đời thường, sẽ có những lần các cô người yêu phải đối diện với điều này không chỉ theo cách bất đắc dĩ mà còn trong cả nhiều trường hợp vô cùng trớ trêu. Điều đó chắc chắn đúng trong đoạn video đang được lan truyền trên mạng xã hội. Dưới đây dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nội dung của video ghi lại cảnh một anh chàng Nhật Bản trong một ngày đẹp trời dẫn cô người yêu xinh đẹp đi ăn sushi, nhưng thật không may bằng một cách nhiệm màu nào đó, cả chính cô người yêu cũ trước kia cũng đều có mặt ở đây. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tất cả 11 người mặt đối mặt, không khí vô cùng căng thẳng, khiến cho người xem tưởng như có thể rớt tim ra ngoài lúc nào không hay. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đoạn video được trích ra từ một chương trình camera giấu kín với người quản trò có nhiệm vụ đẩy Rafael, nhân vật nam chính, là một YouTuber nổi tiếng Nhật Bản vào tình huống vô cùng trớ trêu. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Người này đã đặt chỗ cho anh và bạn gái hiện tại, cô gái áo đen đội mũ, tới một nhà hàng sushi cao cấp. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên ở đây không chỉ có riêng cặp đôi, trong phòng còn có cả chính cô bạn gái cũ đang ngồi để xem phản ứng của anh chàng như thế nào. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Video rất dài nên người xem sẽ tập trung nhiều hơn vào đoạn Rafael xuất hiện. Trước đó, các cô gái người yêu cũ đều tự giới thiệu về mình và có thể thấy ai cũng đều xinh đẹp và trẻ trung, kể cả người yêu hiện tại. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi dẫn người yêu hiện tại bước vào chỗ ngồi, Rafael ban đầu đang hào hứng nhưng sau đó đã dần nhận ra tất cả khách ngồi quanh mình đều là bạn gái cũ. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Thái độ của anh chàng lúc này dù đã bị che mặt nhưng vẫn có thể thấy rõ sự lúng túng. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Anh chàng chỉ có thể mời bạn gái ăn sushi như một cách để che giấu cảm xúc thật của mình. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bữa ăn bắt đầu, các cô người yêu cũ không ai nói gì trong khi người yêu hiện tại của Rafael vẫn vô tư trò chuyện vì không hề hay biết gì. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đúng lúc ấy, một trong những người bạn gái cũ đã bất ngờ bắt chuyện với Rafael. Cô gái nói chuyện khá vui vẻ, hòa nhã khiến cho cô bạn gái hiện tại cũng nói với theo. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cả ba người đều không có chút gì tức giận hay biểu hiện bất thường. Trong suốt bữa ăn, các cô gái đều dành thời gian để quan sát Rafael và bạn gái hiện tại. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có lẽ chính vì bị nhiều người nhìn cùng lúc như vậy cho nên anh chàng đã có lúc phải ra ngoài để không khí bớt căng thẳng. Cuối cùng, Rafael và bạn gái hiện tại phải đứng lên và rời khỏi nhà hàng. Sau khi đoạn video được đăng tải, rất nhiều chàng trai đã bình luận rằng nếu bản thân rơi vào trường hợp giống như của Rafael thì chắc là bỏ chạy thật nhanh hoặc chỉ biết ngồi đó như một bức tượng chứ chẳng thể thốt lên câu nào. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một số khác thì bày tỏ sự ngưỡng mộ đối với chàng nhân vật chính vì bộ sưu tập bạn gái quá khủng. Đi đêm lắm cũng có ngày gặp ma, thử tưởng tượng cả chục cô gái thi nhau dùng ánh mắt hình dao găm để nhìn mình xem, thật ớn lạnh. Một người dùng mạng bình luận. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.
Tuy nhiên, nếu như ai đó đủ kiên nhẫn để xem hết đoạn video thì ở phần cuối cùng, Raphael đã không bị che mặt nữa dù anh chỉ lộ diện với kính râm và khẩu trang. Thêm vào đó, ekip thực hiện video cũng lộ diện cho nên nhiều người tỏ ra nghi ngờ rằng đây phải chăng chỉ là một clip được dựng theo kịch bản có sẵn nhằm thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tuy nhiên, một số khác thì lại cho rằng Raphael là một YouTuber có tiếng ở Nhật Bản với tận 1,1 triệu người theo dõi và lại nghe nói rất đẹp trai. Dù anh chưa lộ mặt bao giờ thì việc có nhiều người yêu như thế cũng là chuyện bình thường. Trong tình huống này, có thể một người bạn nào đó biết rõ về tình trường của anh chàng nên mới nảy ra ý định cho bằng cách này, khiến cho khổ trù phải một phen toát mồ hôi để thoát ra khỏi nhà hàng. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel.